on, on l'a dit même pendant, on l'a dit même pendant le discours. Hein, je vais faire un petit résumé. Alors, Namson a été le grand talent que Victor Tardieu a rencontré ici. C'est grâce à ses talents, un homme intelligent, un humaniste, c'est grâce aux rencontres avec les personnes comme d'autres peintres, parmi lesquels Namson, que Tardieu a eu envie de fonder l'école. Mais ce n'est qu'un homme qui avait son expérience, sa connaissance de la bureaucratie et de la structure d'une école comme celle qu'il a fondée, qui pouvait fonder une école comme ça. Ce n'est pas possible historiquement d'envisager la... C'était un monde colonial, alors... Voilà, c'est pas possible... C'est comme ça, malheureusement. C'est pas possible de penser qu'un jeune artiste très très doué, très intelligent et très distingué comme Namson pouvait avoir les ressources pour créer une chose comme l'école. Et ça, il y a d'un côté plein de documents qui montrent ça. Il y a les lettres de Namson que Namson a écrit à Jean Tardieu, par exemple, tout de suite après la mort de Victor Tardieu. Il y a plein de documents qui montrent que le rapport, c'est le rapport entre un élève et son maître. Donc, Namson a pris, si vous voulez, la relève du message de Victor Tardieu. Mais la fondation de l'école elle-même ne peut être qu'en main à un homme de 50 ans comme Victor Tardieu. Je sais, pardon, je voulais ajouter, je sais que Namson a exprimé dans l'esprit de Victor Tardieu pas le malheur, qu'est-ce qu'on peut dire, le visage, le fait que les jeunes artistes n'étaient pas heureux, les jeunes artistes vietnamiens n'étaient pas heureux parce que ils avaient aussi l'histoire chinoise sur le dos à supporter, qui était très lourde, et puis le monde occidental qui les opprimait aussi. Et donc, ils avaient beaucoup de mal à s'exprimer avec leur nature vietnamienne. Et c'est de là que l'école a pu naître. C'est sur cette idée que Tardieu a voulu fonder l'école. Voilà. Mais... Theo ý chúng tôi thì chúng tôi đã cũng có biết cái chuyện này và cũng đã từng nói lên ý kiến của mình rất nhiều. Thực sự Nam Sơn là một họa sĩ rất là tài năng, rất là thông minh và đã giúp đỡ Victor Tardieu rất nhiều. Chính nhờ những cuộc gặp gỡ với những họa sĩ trẻ, với những con người trẻ như là Nam Sơn thì Tardieu mới nảy ra ý tưởng là sẽ phải tạo lập ra cái ngôi trường này. Nhưng cũng phải nói lại rằng là Nam Sơn chỉ là vẫn còn thời đấy vẫn là một người rất là trẻ, cho nên là không có lý do nào mà lại có thể có đủ năng lực và kinh nghiệm để thành lập cái trường đấy cả. Chỉ phải là một con người, và lúc đấy đã là Victor Tardieu lúc đấy là khoảng 50 tuổi rồi thì mới có đủ kinh nghiệm và vốn sống và quan hệ để có thể biết được đầy đủ những cái thủ tục hành chính để có thể và biết cách một ngôi trường nó hoạt động như thế nào để mà xây dựng cái ngôi trường. Thì tất cả có rất nhiều những cái minh chứng cho chuyện này trong tất cả các tài liệu lịch sử và kể cả trong những thư từ mà giữa Victor Tardieu và Nam Sơn. Thêm một chuyện nữa, khi mà trong cái thư mà Nam Sơn viết sau khi Victor Tardieu qua đời thì nó cũng thể hiện ý rằng là những cái nghệ sĩ người Việt vào cái thời gian đó họ rất là cảm thấy rất là bất hạnh, bởi vì là cái sức nặng của văn hóa Trung Quốc và Trung Hoa, đồng thời là cái nền phương Tây cũng đang cai trị họ và bóp nghẹt họ, cho nên họ cảm thấy rất là bức bối không được thể hiện cái nghệ thuật của mình ngay trong trên đất nước. Thì từ những cái ý tưởng như thế thì mới nảy sinh ra cái chuyện là xây dựng trên ngôi trường này. Ok, thank you. Bây giờ em hỏi của chị là ở nhà bà có nhiều Không là em phải đi đấy. Có nhiều tư liệu không, và bà đã
tìm hiểu những cái tư liệu về ông như nào ấy. Và nhà còn có giữ được tác phẩm gì không nhá?